Bảo và Edwin xin được chào mừng các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Chuyện phim cuối tuần. Các bạn thân mến, và cứ vào cuối mỗi tuần thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ nhau và trò chuyện về rất là nhiều những cái chủ đề liên quan tới cuộc sống. Và ngày hôm nay chắc chắn sẽ lại là một cái chủ đề thú vị và đôi khi nó cũng làm cho chúng ta rất là hack não nữa, đúng không anh Edwin? Không những người Việt Nam mà người nước ngoài nữa, đặc biệt là người nước ngoài. Đặc biệt là người nước ngoài. Chúng ta hãy cùng nhau gặp gỡ hai đội hình của ngày hôm nay. Đầu tiên sẽ là đội hình đến từ Việt Nam. Chúng ta sẽ có anh chàng cơ trưởng vô cùng đẹp trai Quang Đạt, có nàng diễn viên xinh đẹp Thùy Anh, người mẫu Tuấn Kiệt, MC Kiều Ngân, ca sĩ Emma. Bên kia là nhà sản xuất âm nhạc mà cũng là một chàng ca sĩ Bảo Quân. Về phía người nước ngoài, Linh đến từ Nam Phi, Ryan đến từ nước Mỹ, Sejun đến từ Hàn Quốc, Vanessa đến từ nước Mỹ, Nam đến từ nước Séc, Uzi cũng đến từ Hàn Quốc. Và như thường lệ thì trước khi mà chúng ta biết được chủ đề ngày hôm nay là gì, xin mời các bạn chúng ta hãy cùng đến một cái phần khá là thú vị, đó chính là lớp học tiếng Việt căng thẳng. Em muốn ăn hả? Em không thích cái này. Nhưng người nói cho em khi ăn cái này nếu có được nhiều. Thế à? Good. Hello. Cậu này là ai? Là bạn trai à? Bạn trai à? Có phải là bạn trai không? Bạn trai hả? Bạn trai. Bây giờ là 30 rồi. Mà cô chưa trả tiền nhà. 6 tháng là cô chưa trả tiền nhà. 6 tháng hả? Trong khi đó là tôi biết là mẹ có đưa tiền cho cô để cô trả, mà lại không đưa tiền đó cho tôi. Và tiền đó thì em gửi cho anh qua tài khoản mà. Chứng minh đi. Thì đấy thì có cái đây nha. Ở trên rồi ở đây không có mạng. Nên có mạng thì... Thế nào cũng nói được hết à? Cái này là gì? Cái đó là kẹo. Cái đó kẹo. Bò. Con. Không phải, cái đó là kẹo. Ba con xoái hả? Thì cái này là kẹo 3 con 6. 3 con 6 à? Đó. Tôi cũng là một người mà có thể gọi là rộng lượng, có lòng vị tha. Ok. Vị tha là gì? Là có thể tha thứ cho người khác khi mà có lỗi. Tha thứ à? Nghe nói là cô cũng có học tiếng Việt đúng không? Dạ đúng. Và bạn này cũng có học khóa tiếng Việt đúng không? Nếu mà hai bạn có thể đọc mấy cái câu này tiếng Việt mà không có vấp váp gì hết, là sẽ cho cô nợ thêm 1 tháng nữa. Trả tiền 1 tháng nữa hả? Nợ tiền nhà thêm 1 tháng nữa. Ok. Khi chúng ta đọc câu này, tốt, anh trả cho chúng ta 1 tháng nữa hả? Không, anh cho em một nợ. tháng nữa. Ok, em đọc tốt lắm rồi. Thế à? Ok. Con cá rọt rụt rịch trồng rõ rêu róc rắc. Giỏi nghe. Con cá rô. Con cá rô. Con cá Dùng gì? Ok. Trong rổ. Gieo róc rách. Ok, em nói nó một lần. Okay. Con cá rô rúc dịch trong rổ rêu róc rách. Trong rổ gieo róc rách. Trong rổ rêu róc rách. Ok, cũng được. Ông bút chưa bồi cắm bủa đuôi chuột. No. Chết rồi. Một con rồng. Anh cấm cười nha. Ok. Một con rồng lộn hai. À đấy. Anh nói cho em cái này là gì? Lộn. Lộn. Giống
lộn lộn ok, một con rồng lộn, hai con lộn rồng lộn lộn, hai con lộn rồng, ok. một con rồng lộn, hai con lộn rồng. nắng lè lén nuôi lại nước nấu lòng. Nắng lẹ là lẹ nắng hả? Lên nắng à? Nàng lê Trái cây lẹ hả? lên núi lấy nước nấu lòng. Lính lẹ lèo lên dầu lầy lửa lẹ lay. Ok. Lộn Lồn lầy lèo lên lay lầy. Đọc lại đây. Đọc lại. Lính lẹ lèo lên đầu lầy lưỡi lẹ lấy lộn lầy lèo lên lấy lầy. Bây giờ là hai bạn sẽ phải đọc nhanh. con cá do dục dịch trong giỏ réo rót rách. Con cá do dục dịch trong giỏ réo rót rách. Con cá do dục dịch trong giỏ réo rót rách. Ông bụt chùa bùi cầm bùa đuổi chuột. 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 Nàng leo lên núi lấy nước nấu lòng. Nàng leo lên núi lấy nước nấu lòng. Nấu leo lên nàng lên núi lấy nước nấu lòn mà để nàng lên núi lấy nước nấu lòn. Ông con ong. là ong. Những con ong. Long Nhưng mà lòn. khuyên. Lính leo lên đầu lấy lưỡi lấy lọt lại leo lên lấy lại. Lính leo lên đầu lấy lưỡi lấy lọt lấy lọt lại leo lên lấy lại. Ông bụt chưa bưởi cam bừa đưa cái này là gì? Đuổi chuột. Ông bụt chua bùi cam bưởi đuổi chuột. Ông bụt chua bùi cam bừa đuổi chuột. Ông bụt chua bùi cam bưởi đuổi chuột. Ông bụt chua bùi cam bưởi đuổi chuột. Ông bụt chua bùi cam bừa đuổi chuột. Nhanh hơn. Hai con lồng rộn, một con rồng lộn, hai con lồng rộn. Nắng lẹ lên người lấy nước nấu lòng. Nắng lẹ lên người lấy nước nấu lòng. Nhanh hơn. Lẹ lên người lấy nước nấu lòng. Nắng lẹ lên người lấy nước nấu lòng. Em nói giỏi đúng không? Giỏi quá. Có lơ nhiều. Đây. Lấy lại. Không qua. Em đọc Cho nên là em học và nói cho anh ngày mai à. sẽ không có cho cô nợ thêm 1 tháng nữa đâu. Thì đến thứ 6 là cô phải trả hết tiền nha. Ok. Thì em cũng đi chạy Grab đi. Cô Linh. Ở trong bảng có. Em có sợ nói hả? Đừng sợ. Chạy Grab thôi. Và Tại sao anh uống tiền của em à? Cái nữa. Hai đồng chí chưa có lấy nhau. Khi nào có giấy chứng nhận kết hôn thì bạn này mới có thể ở qua đêm. có nghĩa là bây giờ Tuấn phải đi nhà nghỉ nữa hả? Cái đó không phải là chuyện của tôi. Rồi. Thật sự là sau một tuần làm việc căng thẳng thì lúc nào xem cái lớp học này bà cũng thấy rất là giải stress hết trơn á. Alushka, em đã qua Việt Nam được bao lâu rồi? Em ở đây sắp 6 năm rồi. 6 năm rồi. 6 năm rồi. Ai dạy tiếng Việt cho em ngày xưa vậy? Em tự học à. Tự học, ok. Không ai dạy cho em luôn? Không có, em là người Tân Minh à. Hèn gì. Thông minh đến nỗi là làm ra một cái tiếng Việt mới Thông minh là à. một cái Cái tôn ngôn ngữ mới luôn. Đúng rồi. Bây giờ thôi bỏ qua đi có. 6 năm rồi đó. Có một câu ở trên kia. Giờ em thử em đọc coi. Nhưng mà đọc nhanh lên coi. Nhanh lên hả? Ừ. Ok. Nắng lẹ lên người lấy nước nấu lòng. Nở hơn. Nắng lè nắng lè lên người nàng lấy được nấu là Hay. Ê chú đọc thử coi nè. nàng lê lên núi lấy nước đó nàng lê lên núi lấy nước nấu làm nàng lê lên núi lấy nàng lê lên
Nàng muốn cắt lưỡi luôn. Nàng lên nuôi lấy nước nấu làm nàng lên nuôi lấy nước nấu làm nàng lên hả? Sao anh đọc tiếng Làng gì vậy? nê, làng nê nên núi. Làng nê nên núi. Lê lấy nước nấu. Nàng lê là giống như lê lên gì đó, anh hiểu không? Rồi, ngày hôm nay chủ đề của chúng ta sẽ là những chuyện dở khóc dở cười trong xưng hô ở Việt Nam. Khi mà mọi người học tiếng Việt á, mọi người có bao giờ gặp phải những cái khó khăn khi mà gặp những cái đại từ nhân xưng hay là những cái xưng hô như vậy không? Chắc chắn là có rồi. Chắc chắn là có đúng không? Em có nè, có một lần là thì bởi vì lúc mà bắt đầu học tiếng Việt thì chỉ hiểu là học là anh và tôi và chị vậy thôi. Sau đó thì gặp một người Việt Nam mà biết cái từ cô có nghĩa là em gái của ba chẳng hạn, Không có liên quan tới ba mình hết. mà không hiểu là người này thì đang là cô của mình hay là người này đang gọi mình là cô hay là tưởng mình là em gái của ba hay là cái gì hết. Đúng là không biết đang nói là tôi hay là bạn hay là ngôi thứ nhất ngôi thứ hai thì khó. Xưng hô Việt Nam nó khó. Nhưng mà giống như là ở Mỹ là chỉ có you and I đúng không? Đúng rồi. Ở Nam Phi Tôi là cái gì? tôi là mì, anh ấy tên là Uông và phụ nữ tên là Tani. Là gọi chung vậy luôn, là cứ gặp ai mà lớn hơn Dạ đúng, mà là phụ nữ là Tani và nam là Uông. luôn là một cái đất nước rất là khó để mà có thể phát âm ngôn ngữ. Thật ra cách xưng hô ở bên Hàn thì nó gần y chang với bên Việt Nam là cũng có gì mợ mà dượng chú cô bác này Là cũng có luôn. tức là mợ đều hết luôn, là giống nhau hết, nhưng mà chỉ có một sự khác nhau là nhiều người thôi. Tức là ở bên Hàn thì ít người mà bên này thì nhiều người nên phải xưng hô rất là nhiều. Có những không có là giống như là ví dụ là bằng tuổi thì kêu tên, còn người lớn á, thì kêu là xưng hô là vị Việt Nam là nếu mà ba thì con, còn nếu mà lớn vừa vừa thôi thì em, hay là quá lớn thì cháu. Nhưng mà Hàn Quốc thì như nhau thôi, cho nên là có nghĩa là tôi em. Cho nên là tôi em. Tức là nó nó có thì có thể là xã hội đó thì nó có một cái cảm giác gia đình. Vậy thì mình sẽ gặp ai thì chị hay là cô hay gì đó, nhưng mà vẫn xưng là tôi và bạn. Vẫn có vợ và tôi với bạn. Đúng rồi. Nhưng mà đặc biệt ở Việt Nam và ở Campuchia là hai đất nước duy nhất trên trái đất mà thay không có từ tôi và bạn, mà phải thay bằng những từ cái khác. đại từ khác. Rồi Khi Nam mới bắt đầu học tiếng Việt thì họ cứ hỏi là em gái của mẹ là gì. Tự nhiên là Nam trả lời là gì. Thì họ bảo là đúng rồi là gì. Thì là gì và cứ nói thì là gì thôi, vì là em gái của mẹ. Là gì. Là gì? Là gì đồng âm với nhau thôi. giờ đờ á là gì, không phải câu hỏi mà nó là một sentence. Đó là một câu trả lời luôn, đó là một cái câu gọi là khẳng định luôn. Em gái của mẹ là gì? Confirmation luôn chứ đâu phải là câu bên question. nội Bây giờ chúng ta hãy tìm hiểu xem mà khi mà họ học tiếng Việt của chúng ta thì họ đã gặp những khó khăn gì. Đến với câu chuyện đầu tiên ngày hôm nay. Nếu em muốn hú hí với chị thì chúng ta phải gọi nhau bằng anh và em. Cái này là Giống như là chuyện của Nam. Ở Hà Nội thì hú hí không phải là date nhưng mà là ABC. Là có chuyện ấy. ABC. Chuyện của Nam lúc đó là khi mới bắt đầu học tiếng Việt, bắt đầu yêu một chị người Hà Nội hơn Nam 2 tuổi, cứ gọi nhau bằng chị và em. Cái đó là chuyện bình thường, là ở trong lớp thì họ bảo là già hơn mình hay là cao tuổi hơn mình nên gọi là chị, thì cứ gọi là chị. Thì bắt đầu yêu nhau và chị ấy bảo là lại là nếu em muốn hú hí kiểu là ABC với chị thì bắt buộc sẽ phải gọi là anh và em. Khi bắt đầu có cái chuyện ấy thì mặc dù là em vẫn trẻ hơn thì vẫn phải gọi là anh và em và chị, là cực kỳ phức tạp. Đặc biệt là khi chuẩn bị làm cái chuyện ấy thì phải suy nghĩ là về cái đại từ, sử dụng đại từ như thế nào. Nếu thì sử dụng sai thì không có chuyện gì hết nữa. xưng hô thì nó ảnh hưởng tới cảm xúc rất là nhiều ha. Đúng rồi. Rất là nhiều. Nó thì sai xưng hô một chút là hết hứng liền ha. Đúng. Nhưng mà đúng luôn, tại vì phụ nữ thường ta đâu thích gọi bằng chị đâu, gọi bằng chị cảm giác Đúng như là rồi. ta sẽ bị Lớn tuổi già. một là tên hay là bắt em. Thì bây giờ thì Nam biết rồi, mà có vợ rồi thì bây giờ là không cần quan tâm đến cái đó nữa. Thật tình là hỏi các cô gái đó thì
Việt Nam, nếu như mà mình lỡ mà mình có quen một bạn nam nào đó nhỏ tuổi hơn mình, có muốn là được xưng em hay không, hay là mình vẫn thích cái kiểu xưng chị hơn? Hạ Kiều Ngân. Thiệt ra thì cái khoảng thời gian đầu khi mà mình hẹn hò với bạn trai nhỏ tuổi hơn mình á, thì xưng hô là chị với em nghe nó cũng rất là thú vị. Thì cái việc mà chuyển từ chị em mà sang anh em nó mất một khoảng thời gian rất là dài, và phải từ từ mới quen được với chuyện đó. Nhưng mà phải chuyển. Phải chuyển. Bắt buộc phải chuyển, đúng không? Chứ đi ra đường nó cảm giác khó xưng hô lắm. Giống như chị dắt em đi chơi vậy đó. Phụ nữ phương Tây thì cũng hơi tức cái chỗ này nha. Khi mà giải thích với họ là bằng tiếng Việt Nam, là nếu mà có mối quan hệ nào mà nó lãng mạn mà nó nam nữ thì phải người nam phải xưng là anh, là lớn hơn, còn người nữ là phải xưng em là nhỏ hơn, và họ tức. Ủa, tại sao lại phải vậy? Đó là do mindset, cái cách suy nghĩ của từng nước rồi, từng quốc gia. Thật ra gần đây cũng một cái gọi là những câu chuyện mà là gì? Chào chị luôn. ơi, anh yêu em hả? Nghe nó rất là lạ đúng không? Nếu như mọi người nghe cái đó thì sẽ cảm thấy là hơi bị confused. Tại sao chị ơi anh yêu em? Không lẽ là trong câu chuyện có tới 3 người lận? Đúng không? Đúng không? Nếu như mà mình nghe không hiểu, tại vì đối với người ta nghe không hiểu, người ta sẽ kiểu là tại sao có tới 3 này, tự nhiên xưng tới 3 con người ở trong đây là. Nhưng mà thật ra đó, cái sự phức tạp ở đây đôi khi nó cũng tạo được cái sự thú vị trong mối quan hệ nữa. Cũng nhiều trường hợp mà muốn được gọi bằng là anh em hoặc là chị em thế này. Ví dụ mà nếu mà ban ngày thì bình thường thì con trai dắt đi chỗ này chỗ kia mà để chơi, rồi mua đồ là sắm đồ cho người yêu sắm đồ, như vậy thì anh em cũng được. Sở thích của Sejun ban đêm thì Sejun thì muốn vợ hoặc là người yêu là chủ động. Nói chung là mấy cái gì mà liên quan tới ban đêm là Sejun thích vợ chủ động. Là thú vị đúng không? Đó, lúc đó là xưng chị em như thế sao? Chị ơi, chị kéo, hôm nay thì chị ban đêm nay thì chị kéo ngựa dừng đi. Như thế này chứ. Mình cũng giống như vậy mà. Thú vị. Đại từ của tiếng Việt thì nó rất thú vị. Nó gắn kết với cái cảm xúc quá nhiều so với bất cứ con người nào khác. Đôi khi là mình cứ thay đổi xưng hô thôi là mình có cảm giác như mình đang có mấy mối tình vậy đó. Rồi bây giờ câu chuyện thứ hai. Ngỡ là ông, ai dè là anh. Cái này hiểu nhưng mà chưa hiểu lắm. Còn bây giờ câu chuyện này của ai? Em ạ. Như mọi người đã biết, em là người Bắc. Khi mà tụ họp gia đình là đi ăn cỗ hoặc là đi đến cái ngày mà mọi người phải tụ họp lại thì em rất là sợ. Tại vì khi mà gia phả dòng họ quá là đông mà mình vào mình không nhớ được hết mọi người, xong là con của mấy người đó và mình phải gọi bằng như thế nào. Cái vài vế thì lúc đó là xin Đúng rồi, rất là khó. Nên khi mà em đi về quê mà quá nhiều người á, em đều nói một câu cháu chào mọi người ạ. Hôm đó là một bữa tiệc đại gia phả luôn. Nhiều người em không biết luôn. Lúc mà em đang đứng đấy thì có một người chị họ của em thì có vào nhắc em là ở bên một cái họ hàng bắn đại bác ở rất xa nữa thì có một bây giờ mình vào thì mình gọi là mình chào là anh nhé. Thế lúc em vào trong cái văn phòng đấy thì em nhìn thấy mọi người, em đang định há mồm ra cháu chào ông thì chị họ em khích chào anh đi. Mình không biết chào thế nào luôn, bị ngượng mồm luôn. Tại vì lúc đầu mình gọi là ông, xong rồi cùng mình gọi là anh thì nó rất là sai á, rất là sai luôn. Rồi tóc bạc trắng hết luôn rồi. Đó, thế là cũng hơi bạc trắng. Cái này là còn dễ, tại vì em vẫn kiểu là em vẫn gọi là anh được á, chứ có nhiều người mà 70, 80 tuổi mà tiên gặp mình cái kêu mình bằng anh hay bằng chú. Có luôn. Không có đâu. Nãy anh kể là vai người lớn gọi là vai chú đúng không? Em không có, gọi bằng ông trẻ luôn nè. Ông trẻ. Em thì em không biết là gia đình em ở ngoài Bắc là còn một cái hệ phả, một cái quần thể ở ngoài đó nữa. Cho nên là mình cứ trong này thì vai mình là vai cháu, nhưng mà ra ngoài đó thì mình lại là vai ông trẻ. Thì mọi người biết rồi, ăn cơm thì là ăn cỗ thì là phải ăn chung mâm, với lại vai đúng vai vế. Thì lúc đó là mình lên ra mình ngồi đúng trên cái ôi toàn là các bậc bô lão. Tóc xõa râu hùm qua ngồi và gọi mình bằng kiểu cậu rồi chú rồi ông. Xong mới đầu thì mình không quen, thì mình còn ngại còn cháu như này như kia. Mà khi mà uống say vô rồi á, ê mày lấy cho cháu vẫn quen là xưng cháu nhưng mà xưng ông được. Ê mày lấy cho cháu cái chai bia
Không, cái này Nên là cái này xưng phải hô mày explain cháu. cho mọi người hiểu là ở Việt Nam á, cái văn hóa của người Việt á là khi mà đại gia đình mà gọi là ăn cỗ, mà gọi là cỗ lớn á là coi như là đại gia đình luôn. Thì khi mà ăn cỗ á là tùy bàn. Cái bàn thì tùy bàn thường là từ đầu là sẽ là bàn mà dành cho các gọi là bậc bô lão là dạng ông, xong bắt đầu xuống tới dạng cô chú, rồi xuống tới cái dạng cháu chắc là nó sẽ là ngồi chung với nhau chứ không có được quyền ngồi tùm lum. Đúng rồi. Đúng vai vế cấp bậc thứ bậc. Bảo là tại Bảo rất trẻ, trong khi đó là ngồi ở cái hàng cao nhất toàn là những cái người mà năm mấy sáu mấy tuổi không mà đi mà phải ngồi. Ví dụ Bảo là con đầu lòng của con đầu lòng của con đầu lòng, thấy không? Rồi thì 3 thế hệ đúng không? Nhưng mà có con út của con út của con út chẳng hạn. Bảo vẫn sẽ là vai ông, nhưng mà tuổi rất nhỏ. Như bây giờ đó thấy không, đó ngồi cao nhất là ông nè thấy không, xuống tới cô chú nè, xuống tới cháu nè. Alo chào. Nhưng mà ví dụ như ở dưới vai cháu á, thì là 60 mấy tuổi, còn này vai ông là 20 mấy tuổi đi. Đó. Thì khi Lúc đầu còn kiểu là ông cháu xưng là ông ơi lấy cho cháu cái này, xưng đúng. Nhưng mà lúc mà xỉn vô rồi thì tại thấy mình lớn tuổi hơn mà ê mày lấy cho cháu. Nam có Em. chuyện khá là ngược lại với cái này. Ngày xưa thì cũng có một bạn gái Việt Nam và có bố, và bố thì hơi già nha, và khi chia tay với vợ thì đi tìm bạn gái mới, và bạn gái mới thì bằng tuổi Nam, thì đáng lẽ là gọi nhau là bạn, nhưng mà Nam là gọi bạn ấy bằng mẹ. Như vậy Đó, là tiếng Việt phải như vậy, không thay đổi được. Cái đó là mẹ kế đó. Đúng rồi, mẹ kế. Mẹ kế. nhưng mà mẹ đó thì hơi tức giận về chưa đến 30 tuổi, lúc đó chưa đến 30 tuổi và Con bằng tuổi bị mình. gọi là mẹ. Phải đúng vai vế. Ăn nói là phải có trước có sau, có trên có dưới. Em cũng giống như chuyện của Bảo Kun với cả Thùy Anh kể Đây với là bà em. trẻ luôn. Không, em phải là bà trẻ mà là em phải gọi những người 4 tuổi, 5 tuổi phải gọi bằng anh ấy ạ. Phải gọi bằng anh ấy ạ. Tôi gọi bằng anh ấy à? Là em gọi mấy đứa bé đó Dạ bằng anh á, tại vì nó là con của bác em. Em phải gọi bằng anh. Mỗi lần mà gọi như vậy em thấy rất là ngượng mồm. Thì em lại xưng hô lại chị với em lại. Thì em bị la. Thường á là tôi sẽ bỏ đi chỗ khác không nói chuyện với mấy đứa đấy luôn cho đỡ ngượng Em mồm con á. nít thì rất là thích chơi với em. Con nít thì rất là thích chơi với em cho nên là em phải nói, nên em phải chơi với cả con nít. ông ơi. Anh ơi, kiểu vậy rất là khó chịu. Tại sao nó phải vậy ta? Phong tục tập tập hóa. quán rồi vai vế rất là quan trọng. Thứ bậc trong gia đình nó cực kỳ quan trọng. Thôi bây giờ mình thử có một câu đố nha. Ông bà nội có 2 người con trai, cháu ngoại của người con trai thứ nhất sẽ gọi con trai của người con trai thứ hai là cái gì? Mà để xài lắc đầu luôn. Đây nè, Bà nội có 2 người con trai. Từ. ông bà nội Cháu ngoại của con sẽ có 2 người con trai ha, thì cháu ngoại của người con trai thứ nhất sẽ gọi con trai của người con trai thứ hai là gì? Sẽ gọi là Anh chứ. em chú. Em. Em Là Em, chú. em. Cậu. I agree. Chú. Châu. Chú. Chồng. Chú. Bây giờ ai nói là em? Em là cho tay bất chấp luôn à, biết lẽ. Ai nói là chú? Chú. Rồi ai nói là cậu? Hả? Bây giờ thử suy nghĩ thêm chút xíu nữa đi. Gọi là Cháu chú. ngoại là Đúng rồi. Đây là 2 con trai này. Đây là 2 con. Không, đây là 2 con trai. Ví dụ đi, đây là Đây là 2 con Hai con trai trai. để Có 2 người con trai. Cái gì Đã tìm ra đáp án. Dớn. Không phải là dượng được. Con gái. Đây bây giờ rồi, 3 bậc rồi. luôn có Vai những cái cháu bậc là này số là hai mình bắt đầu mình phải Phải kiếm có đội hình. người, phải kiếm Kiếm đội hình ra nè. là ai? Đúng rồi. Ok. 2 người con trai, đây 2 người con Đây. trai nè. Đây là người con trai cả. Phải đề bài đấy. Đây là phải người đề con bài trai đấy ạ. thứ hai. Thứ hai. Bây giờ người con trai cả sẽ có một người con gái. Đây, Con được gái. được con gái. Xuống một bậc, xuống một bậc. Đây, đúng rồi, Đây. đúng rồi. Rồi bây giờ qua đây làm con trai đi, làm con trai của bố đây. Mẹ. Con trai của bố à? Con trai của bố. Rồi câu hỏi đặt ra là Đạt sẽ gọi Kiệt là gì? Cậu đúng không? Cậu đúng không? Là chú. Cậu. Em đúng rồi, cậu. Phải gọi là cậu. Cậu. Phải gọi là cậu. Là chị em. Tại vì bên ngoài mà. Cậu đúng rồi, bên ngoài là cậu. Gọi là ông ngoại. Em không biết chuyện gì vậy mới xảy ra luôn á. Em không cần quan tâm, em chỉ biết chuyện gì. Tôi đố chương trình để phụ đề tiếng Anh của cái không thể. Không hiểu luôn. Phụ đề tiếng Anh à? Không Phụ đề hiểu tiếng Anh không thể. Không thể. Sao lại là cậu được trời? Sao đây em?
Con bé nó chưa biết luôn kìa, nó chưa hiểu luôn kìa. Cậu, em không hiểu tại sao là cậu luôn. Vậy về Em thấy để nó vậy Bây giờ em gọi bên kia hiểu chưa? em của mẹ là Hiểu gì? chưa? Cậu. Thì đó. Ryan hiểu không Ryan? Nếu mà muốn hiểu rõ hơn thì bây giờ đẻ y chang đội hình nãy là hiểu liền. Mấy chục năm nữa mới hiểu. Đoạn rồi đó thấy không? Về ráng tìm hiểu lại đi nha em. Ok. Hiểu không? Mọi người hiểu chưa? Đây kia lâu lắm mới hiểu đó. Không hiểu đâu. Không hiểu đâu, bên đây còn muốn loại nhưng mà Nói chung là cậu là em của mẹ, còn chú là em của bố. Ok. Đó. Đó, cho nên phải gọi là cậu. Có bỏ qua. Mà có mấy câu chuyện mà đau đầu quá rồi nè. Câu chuyện tiếp tục coi. Không biết là nên xưng hô sao cho đúng. Thượng sách là ở nhà nghỉ ngơi. Hợp lý. Lý bỏ ở chỗ khác á, bỏ ra chỗ khác luôn. Thượng sách là coi như là cái kế sách tuyệt diệu nhất trong rất là nhiều cái mưu chính kế. sách, thượng sách. Thượng sách là cao nhất. Thượng là cao. Ở nhà nghỉ ngơi. Câu chuyện này là của ai? Của Sejun. Của Sejun đó. Gia đình vợ đúng không? Cái chuyện này thì cái lúc trước mà tiếng Việt của Sejun là quá tệ. Và mỗi lần về quê vợ là Sejun gặp bố rồi xưng bố là bố nhưng mà xưng mình là em. Bố với em à? Bố với em luôn. Xưng mình là chị nhưng mà xưng Sejun là cháu. Rồi nói chung là nó xưng hết tùm lum hết tại vì em chào bố. Cháu chào chị. Nó không biết xưng sao. Lúc đó thì Sejun cũng biết là cách xưng hô theo giao phả của Việt Nam. Tại vì theo giao phả Việt Nam và Hàn Quốc là cùng gần y chang hết. Nhưng mà chỉ là nói chung là nó khó xưng, là mỗi lần gặp là nó hơi bối rối nên khó xưng. Rồi biết bố mẹ la không? Bố mẹ không la, bố mẹ thích chứ. Bố mẹ thích được gọi bằng là anh và chị mà. Bởi vì họ cũng thông cảm, họ hiểu là người nước ngoài không biết xưng hô. Dạ. Cứ ở nhà thì cứ nhiều người qua và không biết là ai. Và tại vì nhà vợ là có 5 anh em với lại cũng hơn 10 cháu, cũng có nhiều bà ngoại và có mấy bà ngoại và ông ngoại và ông nội và chú, có nhiều lắm, không biết ai là ai. Và mối quan hệ giữa Sejun là nó như thế nào cũng không biết xưng hô như thế nào hết trơn. Nói chung là rối đúng không? Với Thật ra sợ nhất là sinh ra cho một gia đình nào mà ông nội của mình đâu có khoảng 5-6 người chị em. Đó là cảm giác là căng thẳng nhất. Tại vì tới lúc đời mình đời thứ 3 rồi là bắt đầu là hoang mang và bình thường. Đó bà xã của anh này. Bà có xã hai vợ một lúc á. Bà xã anh có 2 vợ Là đa thê. Ông nội ông nội của vợ là đa thê. Vợ má lớn là người Tiều. Còn má nhỏ là người Việt. Má lớn thì xưng hô một kiểu, còn má nhỏ là xưng hô kiểu khác. Mỗi má là 10 con. Cho nên là tới đời thứ 3 thì nó cũng khá là phức tạp. Rồi nhà đó mà tới Tết là vui lắm ha. Đúng rồi. Nội mà tiền lì xì không là cũng chắc là mọi người cùng có kinh nghiệm mà giống Sejun là nếu mà ở nhà như vậy thì nó cách xưng hô như thế nào thì cũng không biết nên cứ nhiều. Nói chung là không muốn ở ngoài, tại ở ngoài là cứ gặp hoài. Tức là về nhà rồi nghỉ ngơi là gặp một khó khăn hơn nữa là nhiều người là cứ qua nhà rồi uống trà hỏi thăm em là ai và đây là con của chú, đây là chú của bố và con của chú của bố này rồi thế này vòng đúng rồi, dầm gần 100 người qua một nhà rồi nó hỏi không. Nhưng mà cái này là thông cảm được cho mấy bạn nước ngoài, nhưng mà còn giống như là Vanessa hay là Brian đi, là người Việt nhưng mà sinh ra và lớn lên ở Mỹ, có bị bắt buộc là phải xưng hô giống như là ở Việt Nam hay không? Mẹ của Vanessa dạy Vanessa là nếu mà không biết á, cứ gọi bằng cô đi. Người ta giống như vui vẻ là họ trẻ, tại vì đa số phụ nữ thích trẻ. Nếu mà thấy mà lớn tuổi quá thì xưng bằng bác. Mà người ta cũng thông cảm điều đó. Chỉ có một chuyện vui là lúc khi Vanessa ra ngoài đường á, nếu mà thấy ai mà giống như mấy ông già mà dê Vanessa sẽ gọi dạ cảm ơn ông. Để họ sốc một chút thôi. Brian thì sao? Brian thì thấy trong gia đình và người quen biết mình thì họ sẽ thông cảm khi mình không có xưng đúng. Nhưng mà cũng có mấy trường hợp mà người ta thấy mình là người Việt nhưng mà họ sẽ không có thông cảm cho mình á, tại vì trong khi mình là ví dụ mình người Hàn Quốc thì họ sẽ hiểu rõ ràng là ok, người này á là họ không phải người Việt nên mình sẽ luôn thông cảm cho họ. Nhưng mà người Việt mà nước ngoài á thì cũng có mấy lúc mà
họ thấy mình giống như là Mất gốc. coi thường mình á, hoặc là mất gốc hay gì đó. Thế còn Uchi, sao Uchi là ở Việt Nam lâu lắm rồi nè? Em thì xưng hô thì trước giờ không có lộn xộn, nhưng mà em kêu xưng hô rất là đúng luôn, không có sai gì cả. Nhưng mà nhiều khi em nói ngược. Ví dụ như là hôm vừa rồi em qua Hà Nội đi quay, một ông khoảng hơn 60 tuổi. Mình phải gọi là bác đúng không? Cháu và bác. Nhưng mà lúc mà quay thì mình nói dòng là cháu ơi, cho bác hỏi. Cháu ơi, cho bác hỏi. Xong kiểu 10 giây cười quá trời luôn. Xong rồi xin lỗi chú, tại vì con người Hàn Quốc và hay nói nhầm, xin lỗi ạ. Thì thấy bác cũng rất là dễ thương và cũng không sao cả, cười và quay tiếp thôi. Mọi ngôn ngữ trên thế giới là nó xưng hô dựa trên ngôi thứ nhất, ngôi thứ hai, ngôi thứ ba. Ai đang nói, đang nói với ai, đang nói về ai, đúng không? Nhưng mà đặc biệt cái xưng hô Việt Nam nó dựa trên cái mối quan hệ. Phải nhớ chính xác. Quan trọng là mình có mối quan hệ gì với người đó. Mà chưa kể Việt Nam là cứ mỗi vùng miền đôi khi là cái từ đó lại biến chuyển chút xíu nữa. Giống như là ở Bắc là bố mẹ ha, xong rồi ở miền Nam gọi là tía má, Mẹ, ba má, ba má, Miền hoặc Tây là là cha đó, rồi còn tía, rồi thầy, rồi tía. Thấy Đó Cà Mau anh chị là mấy ché mấy hia. Cà Mau về Cà Mau là mấy ché với mấy hia hết. Đó, ở coi như là mỗi vùng miền nó lại có những cái từ khác nhau nữa. và cái thời đại nữa. Hồi xưa nó sẽ khác so với bây giờ. Mà để Van hỏi là cái xưng ông, bác với bà khác như nào? Tới bây giờ Van vẫn ngại khi gặp người già mình không biết gọi là ông hoặc là bác hoặc là bà. Ông là hoặc thường bác. là vai vế lớn hơn bác. Bác là cùng lứa với lại bố. Bác phải lớn Nhỏ tuổi hơn bố là chú rồi. Ủa mà không, Nhỏ tuổi hơn bố là không chú. phải bằng tuổi bố mình là mình gọi bằng chú hả? Đúng. Nhỏ hơn bố. Còn bác Chú là là lớn nhỏ hơn. hơn bố. Nhưng mà làm mình sẽ nhìn rồi đoán. Mình nhìn mặt đó. Hay là hỏi đoán thôi. Nhưng mà ý của em đang nói về gặp người lạ hay là gặp người trong gia đình? Cả hai. Người trong gia đình thì phải hỏi. Phải hỏi cụ thể là bởi vì cái này có khi là cái tuổi nó sẽ khác so với mình tưởng. Thì phải hỏi. Còn nếu mà người lạ thì Người lạ thì cứ tầm từ 30 tới 40 thì cứ gọi là chú. Từ 45 cho đến 55 thì gọi là bác. Không, nhưng mà so với tuổi mình. So với tuổi mình nữa. Phải so với tuổi mình nữa. So với tuổi của mình đó nha. 30. So với tuổi của mình á. Đây là mặt không hiểu còn trước, không hiểu hơn trước khi hỏi đây này. Hỏi xong rồi là mặt càng không hiểu này. 80, 90 thì Ông 80 so với 80 là ông ác luôn ấy, ông ác ông là liền luôn. maximum. Bác, ông bà. Đúng rồi. Ông ác liền. Brian không có chắc á là gọi bằng chú để sau đó nói là nếu mà người ta nói là gọi bác bằng bác thì nói tại vì bác nhìn trẻ quá. Đúng. Tin á, với tin á hay gọi bạn thân là thằng ông nội nữa. ông nội. Thằng ông nội nữa. Hiểu không? Thằng ông nội. Thằng ông nội đó. Người yêu cũng hay nói Thằng ông nội. Hay là cái bà đó, hay là chế đó, hay là thế đó. Có tiếng Long nữa. Không, nhưng mà đó là chính là cái sự thú vị trong ngôn ngữ của tiếng Việt. Đúng rồi. Người ta nói là không ba bảo Quá táp không bằng ngữ độc pháp đáo. tiếng Việt là vậy đó. Đúng rồi. Cái đó là chưa nói đến vấn đề tông độ nữa. Chẳng hạn như mẹ là đã chuyển qua một cái khác rồi. Là má là đã chuyển qua một cái khác rồi. Khác hoàn toàn luôn ấy. Hiểu không? Là một cái vấn đề khác nữa. Ok, got it. Ok, câu chuyện tiếp theo. Đừng gọi tao là chú vì tao đâu có cưới cô của mày. Hiểu. Đúng. Cái này là của ai? Người nắm lớn hơn tuổi em. Không thích khi con gái đẹp nói uông cho anh ấy, bởi vì anh không muốn già hơn. Đó, nó giống như là đừng kêu ông bằng chú, kêu bằng anh đi. Cho nó trẻ. Và anh ấy thích nói anh không là chú, bởi vì anh không cưới cô của em. Vậy thì cái anh đó thì cũng thấy em đẹp, thích em chút thì nói là kêu bằng anh đi, đừng kêu bằng chú cho nó già. Đó, đúng không? Cái đó cũng đúng. Nãy giờ mình đang nói về trong gia đình nhiều đúng không? Nhưng mà khi mình đi làm thì nghiễm nhiên là không biết các bạn ở đây có thấy không, thì mình sẽ gọi tất cả những cái người đàn ông mà hơn tuổi mình là anh, chứ không gọi bằng chú nữa. Đúng rồi. Thì cái đó cũng là một cái mà không biết là các bạn nước ngoài có thấy không, tức là kể cả người đó có hơn mình 30 tuổi cũng gọi là anh, nên nhiều khi nó rất là ngại.
mà đến khi mà người đó qua cái mốc mà nghỉ hưu một cái thì thành chú. Tức là trước khi nghỉ hưu thì là anh, sau khi nghỉ hưu thì thành chú. Chị cũng vậy, chị và cô. Nói chung là ở mối quan hệ xã hội thì sẽ anh và chị thì nhiều hơn. Thì như là mình gặp sếp của mình thì mình gọi là anh, nhưng mà đôi khi con của sếp cũng gần bằng tuổi mình gọi là em. Đúng rồi, kiểu vậy đó. Đó Cho nên đôi khi là cái vai vế nó không nằm vào cái độ tuổi, mà vai vế nó đúng nghĩa là nó nằm vào cái vị trí của người ta đối với mình là như thế nào. Nếu như cái vị trí của người ta cao hơn mình thì dù ở trong gia đình hay xã hội mình vẫn thường hay suy ngờ bằng anh hoặc là chú hay là như thế nào đó. Ngôn ngữ nó định hình cái trí não con người ấy. Con người Việt Nam ấy thì nó rất là dễ, rất là hay đánh giá người khác. Tại vì cái thói quen mà mình làm hàng ngày, từng phút hay là từng giờ một là mình nhìn một người mình phải đánh giá người đó là người này hơn tuổi mình, kém tuổi mình, vai vế như thế nào, trong xã hội sẽ là lớn hơn mình hay nhỏ hơn mình để mình chọn cái cách xưng hô. Cái cách xưng hô nó sẽ tạo ra cái mối quan hệ. Đúng rồi. Có những cái trường hợp cũng oái âm lắm, giống như là bây giờ là ở đây nhiều thầy cô giáo đúng không, mà vô lớp dạy mà giống như là có học trò đâu đó tầm 60-70 tuổi đó mà người ta vẫn phải gọi mình là thầy, là cô, chứ tao có gọi mình là con, là cháu đâu. Người ta vẫn gọi là thầy ơi chỉ cho em cái này, người ta không có xưng con, người ta xưng em. Đó là ngày xưa khi ở Séc dạy tiếng Séc cho người Việt Nam, ở đó cái cộng đồng Việt Nam khá là đông người, và lúc đó thì chưa nói tiếng Việt nhiều, nhưng mà có một bà học sinh khoảng 70 tuổi cách đây 10 năm, và bà ấy bảo là bây giờ là bắt buộc phải gọi là thầy và em. Đúng rồi. Thì năm nay bà ấy chắc hơn 80 tuổi rồi, nhưng mà khi nào gặp nhau thì Nam phải gọi bà ấy là em, và như thế thì thấy hơi lạ, nhưng mà bà ấy thì vẫn đưa hoa quả cho Nam vì Nam là thầy giáo thì cái đó sướng quá. Hoặc là thầy mà hoặc là thầy với em, hoặc là thầy với tôi, Ryan. Chỉ phức tạp hơn thôi, càng phức tạp hơn luôn á. Bà 80-90 tuổi mà phải gọi bà đó bằng em thì rất là lạ luôn á. Tại vì mình là thầy mà. Nhưng mà em thấy là xưng hô cũng quan trọng, nhưng mà cuối cũng quan trọng. Giống như là hồi xưa em đi học, là lần đầu tiên đi học, thì đó thì học tiếng Việt mới được có 3-4 tháng thôi à. Nhưng mà em dùng cái từ câu thoại này nọ là từ sát. Đây là hỏi cô kêu là Quốc Sơn ơi qua đây. Ok qua. Con làm cái này hả? Đúng rồi. Tại vì bên sát không có nên là đúng rồi. Xong cô kiểu đúng rồi cô. Xong em làm cái này hả? Xong em không nghe. Xong em nói là nói cái gì hả? Nói cái gì hả? Chứ em không có cô. Nói gì cô? Thì mới đúng. Nhưng mà lúc đó thì em chỉ biết là xưng hô như thế nào. Nhưng mà cái khúc cuối là không có nên là làm cho thầy cô rất là không có thoải mái. Đúng rồi. Ở Việt Nam là phải có kính ngữ. Đúng rồi. Giống Hàn Quốc cũng sẽ Hàn Quốc cũng có kính ngữ kiểu rất là bất ngờ luôn. Thẳng thắn mà nói ra là ngôn ngữ Việt Nam của chúng ta khá là phức tạp, và đặc biệt là liên quan tới cái đại từ nhân xưng như vậy. Nhưng mà chính vì cái điều đó nó mới tạo ra cái sự thú vị của ngôn ngữ, tạo cái sự phong phú của ngôn ngữ của chúng ta, và chúng ta biết được cụ thể rằng là người nào phải cần xưng hô như thế nào. Thế đây chỉ cần là đem một cái bản gia phả ra, hoặc là ngồi một ngày lại với nhau, ngồi kẻ coi là chồng của chú là vợ của chú hay là chồng của cô là gì, là tự động mình sẽ bắt đầu mình sẽ hiểu ra được thôi, và bây giờ mình ghi nhớ được cái đó thì nó sẽ rất là dễ. Nó rất là sáng tạo, đó là cái chuyện rất là sáng tạo của tiếng Việt. Rồi mình có thể phát triển cái mối quan hệ, hay là mình có thể diễn tả cái cảm xúc của mình chỉ bằng đổi một cái từ xưng hô thôi. Chứ còn ở nước ngoài chỉ có you and me, mỗi văn hóa đều sẽ có một cái sự khác biệt riêng của mình, và quan trọng là khi mà chúng ta đến một cái đất nước nào đó thì chúng ta tiếp nhận cái văn hóa đó với một cái tinh thần tích cực và cầu thị, thì bằng cái đó là cái điều tốt nhất, đúng không ạ? Cảm ơn các bạn rất là nhiều khi mà em đã tham gia chương trình của chúng tôi. Và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào khung giờ quen thuộc của chương trình là 22h30 chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và xin mời các bạn xem kênh YouTube là MCV Media, cũng như là trên kênh Love TV. Chúc các bạn có một ngày cuối tuần vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.